Chào mừng các bạn đến với chương trình chứng khoán không án được xây dựng và tổ chức bởi công ty chứng khoán Paitree. Hôm nay chúng ta sẽ bàn về một đại gia bán lẻ nắm trong tay rất nhiều những đại lý, chuỗi đại lý tại Việt Nam. Ít nhiều trong số các bạn đã có một lần nhìn thấy hoặc có thể có cơ hội đã từng mua một sản phẩm tại chuỗi đại lý này. Vâng, hôm nay chúng tôi xin giới thiệu. Các bạn có biết chúng ta đang nói về công ty bán lẻ nào không ạ? Vâng, hôm nay khách mời của chương trình chúng tôi có mời anh Thành Thẳng Thắn, chuyên gia phân tích tài chính tại công ty chứng khoán Paitree. Anh có thể chia sẻ chúng tôi lý do vì sao trong rất nhiều các nhà bán lẻ anh lại chọn mã Thế Giới Di Động để giới thiệu chương trình ngày hôm nay không ạ? Thực ra thì mã Thế Giới Di Động thì hiện tại đang có một câu chuyện rất hay nằm ở chuỗi bách hóa xanh của họ. Chuỗi bách hóa xanh ở đâu đấy nó thể hiện một cuộc chiến đơn giản giữa mô hình phân phối hàng hóa hiện đại và mô hình phân phối hàng hóa truyền thống, đi từ nhà sản xuất, nhà bán sỉ rồi đến nhà bán lẻ. Ngoài ra thì bách hóa xanh cũng là nguồn lực tăng trưởng của Thế Giới Di Động trong những năm tiếp theo. Vì thế nên bách hóa xanh là một trường hợp rất đáng được chú ý trong thị trường hiện nay. Theo tôi được biết thì ngoài bách hóa xanh ra, Thế Giới Di Động còn có điện máy xanh. Theo anh thì liệu điện máy xanh, Thế Giới Di Động hay bách hóa xanh có gặp trường hợp nào mà giữa ba chuỗi đại lý đó lại dẫm chân lên nhau về thị trường không ạ? Bản chất thì Thế Giới Di Động là bán những các thiết bị liên quan đến thiết bị đầu cuối, thiết bị di động. Còn điện máy xanh thì đúng như cái tên của họ là chỉ bán những cái home appliance, những thiết bị đồ điện tử, điện lạnh dùng trong nhà. Và chuỗi bách hóa xanh thì còn đúng với cái tên của họ hơn cả những cái cửa hàng khác. Họ là chuỗi bách hóa đầu tiên ở Việt Nam tính đến thời điểm này, khác hẳn với những cái chuỗi cửa hàng tiện lợi. Vì thế đây là ba thị trường mặc dù cùng thuộc bán lẻ nhưng bản chất thì lại là ba thị trường khác nhau. Vâng, cảm ơn chia sẻ của anh. Thực ra thì tôi nghĩ là tôi và rất nhiều các bạn đang theo dõi chương trình này thì ấn tượng lớn nhất của chúng ta về Thế Giới Di Động là đấy là chỗ mà tôi hay mua ốp điện thoại nhất. Không biết là các bạn thì mua gì ở đó. Ok. Tôi có câu hỏi hơi riêng tư một chút, thì có phải là Thế Giới Di Động ban đầu họ chỉ bán mỗi ốp điện thoại không? Thì bản chất là lúc đầu thì Thế Giới Di Động họ chỉ có 3 cửa hàng thôi. Và đấy là những năm 2004 họ đã bắt đầu bán thiết bị di động rồi. Và đến nay thì họ có đến 3.642 cửa hàng. Vậy là trong bao nhiêu năm? Trong 17 năm. Một số thần kỳ. Họ gấp lên hơn 1.000 lần. Nhưng mà đến bây giờ họ vẫn bán ốp điện thoại chứ? Tất nhiên. Trong mảng bán lẻ thực ra chúng ta đã thấy rất nhiều. Kể cả mảng bán thiết bị đầu cuối, thiết bị di động, chúng ta đã gặp rất nhiều đại gia vươn lên rồi biến mất. Có rất nhiều tên tuổi đến từ những tập đoàn kinh tế hay từ những nhà bán lẻ mà có tiềm năng lực về vốn lẫn cả mạng lưới rất lớn. Nhưng không có nhiều cái tên thành công. Theo bạn, mấu chốt để tạo lên thành công ngày hôm nay của Thế Giới Di Động nằm ở đâu? Thế Giới Di Động có một đặc tính rất hay là họ xây dựng một mạng lưới bán hàng rất nhanh. Ví dụ như là chuỗi bách hóa xanh hiện tại khởi đầu từ những năm 2016, 2017. Tôi nhớ đến cuối năm 2017 họ mới chỉ có 300 cửa hàng. Nhưng bây giờ họ đã gần 1.600 cửa hàng. Vậy là trong vỏn vẹn 3 năm, thậm chí là dưới cái tác động xấu của dịch Covid mà họ vẫn có một tốc độ một cửa hàng thần kỳ như vậy. Và chính cái văn hóa doanh nghiệp của họ là yếu tố mà tạo nên thành công cho họ. Họ mở được rất nhiều cửa hàng, nhưng tất cả những cửa hàng đấy đều hoạt động dưới một cái chủ đề chung, một phong cách chung. Và bạn không bao giờ gặp cái cảm giác gọi là lạ lùng khi bạn bước vào một cửa hàng Thế Giới Di Động ở điểm A hay ở điểm B hay ở các tỉnh khác nhau. Vâng, câu chuyện bạn vừa kể khiến tôi nhớ tới một đại gia bán lẻ trước đây cũng khá nổi tiếng thời tôi còn là sinh viên. Chiếc điện thoại đầu tiên tôi mua đấy là chuỗi siêu thị Trấn Anh. Nhưng hiện tại theo như tôi được tìm hiểu trước chương trình này thì Trấn Anh hiện đã thuộc Thế Giới Di Động. Theo bạn, liệu Thế Giới Di Động có gặp phải đúng trường hợp tương tự như Trấn Anh là mở lại cái mới quá nóng dẫn tới không kiểm soát được và phải bán mình? Thực ra là so với Trấn Anh, Thế Giới Di Động đánh vào phân khúc thị trường khác. Trấn Anh đâu đó họ chỉ tập trung vào Hà Nội, một chút nữa ở thành phố Hồ Chí Minh, trong khi Thế Giới Di Động họ nhằm đến tận khách hàng là trên toàn quốc. Vì thế nên họ có một sự khác biệt nhất định
chưa kể đến năng lực quản trị đã được chứng minh trong 16 năm, 17 năm vừa qua. Có một truyền thuyết về thế giới di động mà tôi được nghe chia sẻ từ những người đồng nghiệp làm trong nhiều ngành khác nhau. Đó là nếu như thế giới di động muốn thay đổi chính sách giá cho một sản phẩm trên toàn hệ thống, họ chỉ mất có 30 giây. Trong khi các hệ thống khác nếu đều điều chỉnh giá của một sản phẩm, họ có thể mất hàng tiếng đồng hồ hoặc thậm chí một ngày. Theo anh, đó có phải là một trong những điểm mấu chốt khiến cho cái tổ chức của họ vận hành rất hiệu quả hay không? Thực ra đấy cũng là một nét văn hóa đặc trưng của thế giới di động. Vâng, chúng ta cũng chứng kiến có rất nhiều các đại gia bán lẻ tại Việt Nam. Có một cái làn sóng rất rõ ràng là có rất nhiều các đại lý tạp hóa hiện tại không còn sở hữu tư nhân nữa mà tham gia trong một chuỗi rất lớn. Chúng tôi sẽ không nhắc đến thương hiệu đó ở đây vì hôm nay chúng ta không nhắc về mã chứng khoán đó. Nhưng theo như nhận định của cá nhân tôi thì đó là một cách làm truyền thống. Theo phân tích của anh Thành thì Bách Hóa Xanh đi theo một con đường giữa truyền thống và hiện đại kết hợp với nhau. Điều đó có rủi ro không? Và điểm mấu chốt để tạo nên sự khác biệt mà liền tin rằng anh tin rằng là Bách Hóa Xanh sẽ thành công hơn nằm ở đâu ạ? Thực ra thì tôi đánh giá là Bách Hóa Xanh họ tự gọi mình là Bách Hóa đã thể hiện quan điểm của họ trong việc triển khai kênh phân phối hiện đại như bây giờ. Còn để đánh giá thực sự Bách Hóa Xanh có thể thay thế được hoàn toàn mô hình phân phối truyền thống hiện tại không, thì chúng ta chỉ có một cách là đến thực địa các cái cửa hàng Bách Hóa Xanh hiện nay. Vâng, tôi bắt đầu nảy ra trong đầu. Tôi đến cửa hàng Bách Hóa thì thường để tôi mua đồ. Tôi đến thế giới di động, tôi để tôi mua điện thoại. Tôi đến điện máy xanh chắc là tôi mua máy giặt. Còn tôi đến thực địa thì tôi nên đi đâu? Có một điều đáng tiếc là hiện tại tất cả các cửa hàng Bách Hóa Xanh lại đang triển khai trong Nam, trong thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Tây, các tỉnh Nam Trung Bộ. Nên để thực địa Bách Hóa Xanh thì chúng ta chỉ có thể đi vào Nam. Vâng, trước khi thực hiện chương trình này thì anh Thành đã có chuẩn bị sẵn một vài cái có số liệu thống kê về các chỉ số quá trình tăng trưởng và những cái thành tựu đạt được của thế giới di động mà chúng ta có thể theo dõi ngay sau đây. Từ 30 cửa hàng thử nghiệm năm 2015, Điện Máy Xanh đã nỗ lực không ngừng để tạo ra kỳ tích. Tháng 12 năm 2019, Điện Máy Xanh trở thành nhà bán lẻ điện máy đầu tiên và duy nhất cán mốc 1.000 cửa hàng phủ khắp 63 tỉnh thành, chiếm 38% thị phần điện máy cả nước. Cùng song hành với hai anh lớn là Thế giới di động và Điện Máy Xanh, một người em tuy chỉ mới ra đời trong những năm gần đây, nhưng dưới sự lãnh đạo trực tiếp của Tổng Giám đốc MWG, ông Trần Kinh Doanh, chuỗi bán lẻ thực phẩm và hàng tiêu dùng Bách Hóa Xanh đã phát triển vượt bậc. Chỉ sau 4 năm kể từ ngày hình thành, với 1.008 cửa hàng hoạt động tại 20 tỉnh thành, Bách Hóa Xanh đã đóng góp hơn 10.000 tỷ đồng cho MWG, chiếm khoảng 10% tổng doanh thu của tập đoàn trong năm 2019. Vâng, sau những thông số vừa rồi trên màn hình thì chúng ta có thể nhận thấy rằng chuyên gia Thành đánh giá rất cao là chuỗi Bách Hóa Xanh. Đó sẽ là một trong những chân kiềng để xây dựng lên tương lai của thế giới di động. Cuối cùng thì thực địa là chúng ta sẽ đến đấy làm gì ạ? Có một điều rất đơn giản nhưng rất quan trọng là chắc chắn chúng ta sẽ đến đó để